Bé gái hiện đại vô tình xuyên không về nhà Minh. Chu Tiêu với thân phận là thái tử, nhìn bé gái đột nhiên xuất hiện trước mặt, cứ ngỡ bé đến để xin ăn, không ngờ tới con bé liền lấy ra một lốc sữa chua uống. Chú ơi, chú nếm thử đi. Cái này ngon lắm đó. Cái này là cái gì vậy? Đây là sữa chua uống ạ. Uống vào là khỏe mạnh lắm luôn. Chú mau nếm thử đi. Chu Tiêu do dự vài giây, rồi nhấp thử một ngụm. Vị này lạ quá đi mất. Sống bằng này tuổi đầu, ta chưa từng uống thứ gì dễ uống như vậy. Không tanh cũng không ấy, vừa thanh mát lại vừa mềm mịn, hương vị thật độc đáo, càng uống càng cuốn. Nếu chú thích thì lần sau cháu lại mang đến chia sẻ với chú nhé. Đúng rồi, sao cháu lại ở đây một mình thế này? Cháu bị lạc đường ạ. Mẹ cháu đâu? Mẹ cháu biến mất rồi. Thế cháu tên là gì? Cháu tên là Chu Do Hiểu. Mọi người hay gọi cháu là bé xíu. Năm nay cháu 5 tuổi rồi ạ. Thế bố cháu là ai? Bố cháu tên là Chu Tiên Trạch. Mẹ cháu là Lâm Uyển. Cháu còn có một người anh siêu ngầu là Chu Du Vân nữa. Anh ấy từng là quân nhân, giờ thì đã xuất ngũ về nhà rồi ạ. Bố mẹ, quân nhân, xuất ngũ. Ta chưa bao giờ nghe thấy những cách gọi như vậy. Chẳng lẽ là người nhà của tướng quân nào đó trong doanh trại sao? Cháu cứ đi theo ta về trước đã. Trời cũng sắp tối rồi. Chú có phải người tốt không ạ? Cháu cứ từ từ cảm nhận rồi sẽ biết thôi. Thế chú không được nói dối đâu nhé. Không được lừa cháu đâu. Yên tâm, chú nói là làm. Chú đưa cháu về trước, rồi sẽ giúp cháu tìm bố mẹ, được không nào? Chu Do Hiểu nhìn Chu Tiêu, lại nhìn con đường vắng vẻ, ngoan ngoãn gật đầu. Thế là bé lên xe ngựa. Điện hạ, đưa một đứa trẻ lạ mặt về cung là không đúng quy củ, dễ bị người ta dị nghị lắm. Con bé cũng họ Chu mà, biết đâu lại là người một nhà. Đứa trẻ bé tí thế này mà bỏ mặc trong núi không ai quản thì đúng là không có lương tâm chút nào. Vạn nhất hoàng thượng hỏi đến chuyện này thì biết trả lời sao à? Chuyện bên phía phụ hoàng ta tự có cách nói. Đây là đâu à? Cháu muốn tìm mẹ, đừng sợ. Đây là Đông Cung, cực kỳ an toàn luôn nhé. Thế bao giờ cháu mới được về nhà? Chú đã cho người đi tìm bố mẹ cháu rồi. Trời tối đường xa, tối nay cháu cứ ngoan ngoãn ở đây một đêm nhé. Bé xíu bĩu môi không nói lời nào, nhưng cái bụng nhỏ lại không nghe lời mà kêu rộn lên. Có phải cháu đói bụng rồi không? Được rồi, mang thức ăn lên đây. Ngay giây sau đó, người hầu liền mang lên những món ăn tinh tế mềm mại. Mau nếm thử đi cháu. Bé cầm thìa nhỏ húp một ngụm cháo gà xé. Khuôn mặt nhỏ nhắn ngay lập tức nhăn nhó. Không ngon sao? Chẳng ngon tí nào cả. Không ngon bằng cơm mẹ cháu nấu. Thức ăn ở Đông Cung đều là hàng thượng hạng. Hoàng thân quốc thích ăn còn chẳng chê câu nào. Xem ra cô bé này ở nhà được cưng chiều lắm đây. Cái bụng nhỏ này kén ăn dữ nha. Thế bé xíu muốn ăn gì nào? Cháu muốn ăn KFC ạ. Khoai tây chiên, gà viên nhỏ, với cả câu cơm ngọt ngọt nữa. KFC. Đó là món ăn lạ lẫm gì vậy? Thì là cái món màu vàng vàng ấy ạ. Chiên thơm phức luôn. Cần dịch lại, chấm với tương cà đỏ đỏ, đó chính là KFC à? Ở đây không có à? Chú chưa từng thấy bao giờ. Hay là cháu ăn thử mấy món bánh ngọt này xem sao? Bánh quế hoa vừa mềm vừa ngọt, ngon lắm đó. Bé xíu nhìn chăm chằm vào miếng bánh màu vàng nhạt, từ từ cầm lấy một miếng nhấm nháp thử. Cái này cũng khá ngon ạ. Đúng rồi, bố mẹ cháu làm nghề gì thế? Bố mẹ cháu đều phải đi làm ạ. Anh trai cháu thì đi lính, nhưng giờ cháu chẳng tìm thấy họ đâu cả. Cháu nhớ họ quá. Chu Tiêu định giơ tay ra an ủi. Bé gái lập tức né ra phía sau, nắm chặt miếng ngọc bội trên cổ. Miếng ngọc này trông quen mắt quá. Hình như ta đã thấy ở đâu rồi thì phải. Trong lúc chú ấy còn đang thắc mắc, đột nhiên ngọc bội phát ra ánh sáng mạnh, liền thấy Chu Do Hiểu bất ngờ biến mất ngay tại chỗ. Bé xíu, Vương Cảnh Hồng nghe thấy tiếng động trong phòng, hỏa tốc lao vào. Điện hạ, có chuyện gì vậy à? Đứa trẻ đó đâu rồi? Truyền lệnh xuống dưới, phong tỏa thiên điện. Chuyện ngày hôm nay không được để lộ ra ngoài. Thuộc hạ tuân lệnh. Một người đang yên đang lành, sao có thể tan biến vào không trung được chứ? Biến mất một cách ly kỳ. Bé con 5 tuổi cứ như bốc hơi khỏi nhân gian. Mọi người cứ ngỡ sẽ không bao giờ tìm lại được nữa, thì đột nhiên hướng phòng ngủ phát ra âm thanh quen thuộc. Cả ba người giật mình quay đầu lại. Bé xíu đã mất tích 2 ngày, lại đang dụi mắt chậm rãi bước ra. Mẹ ơi, bé xíu, con đã đi đâu thế hả? Mẹ lo đến phát điên lên được. Con cũng không biết nữa. Con đến một nơi rất lạ. Có một chú cho con đồ ăn. Nơi lạ là nơi nào? Người đó là ai? Có phải con bị người ta bắt cóc không? Dạ không phải, là con bị lạc đường ạ. Người chú đó mặc quần áo vàng vàng, trên người thơm lắm ạ. Còn khoác cho con một cái áo khoác thật to nữa. Rồi
Tôi cho con ăn bánh ngọt. Chỉ là mùi vị hơi lạ lạ thôi. Thế sau đó thì sao? Làm sao con về được nhà? Con chỉ chạm tay vào miếng ngọc bội này thôi. Chớp mắt một cái là về đến nhà rồi ạ. Đúng rồi, hình như con quên mất cái ba lô gấu nhỏ ở chỗ chú ấy rồi. Ngọc bội làm sao thế con? Lúc nãy nó nóng nóng ạ. Giờ thì hết rồi. Camera em đã xem đi xem lại mấy chục lần rồi. Bé xíu rõ ràng biến mất không dấu vết ở khu danh thắng Trung Sơn. Thế mà giờ lại xuất hiện an toàn ở nhà. Cứ như chưa từng rời đi vậy. Chẳng lẽ thực sự là do miếng ngọc bội này gây ra? Bé xíu à, con nhớ lại kỹ xem người chú đó trông thế nào. Chú ấy đẹp trai lắm ạ. Nói chuyện cũng nhẹ nhàng nữa. Mắt chú ấy sáng lấp lánh, như những ngôi sao vậy ạ. Chú ấy còn cho con húp cháo nữa, nhưng không ngon bằng cháo mẹ nấu đâu. Con còn cho chú ấy một chai sữa chua uống nữa. Còn gì nữa không? Dạ còn nữa là con không nhớ gì hết ạ. Con về được bình an là tốt rồi. Những chuyện khác không quan trọng nữa. Mai đưa con đi bệnh viện kiểm tra sức khỏe đã. Ngoài ra thì đến đồn báo cáo lại tình hình xem sao. Ngày hôm sau, cả nhà đưa bé xíu đến bệnh viện để làm kiểm tra tổng quát. Từ kết quả của các hạng mục kiểm tra, cơ thể đứa trẻ không có bất kỳ điều gì bất thường. Đánh giá tâm lý cũng cho thấy bé chỉ hơi bị giật mình một chút thôi. Không hề có dấu hiệu của rối loạn Cytogesi sau sang chấn. Nhưng con bé đã mất tích suốt 5 tiếng đồng hồ. Trong 5 tiếng đó con đã trải qua những gì? Chúng ta hoàn toàn không biết. Trẻ con khi bị giật mình sợ hãi, đôi khi sẽ xuất hiện tình trạng mờ nhạt ký ức tạm thời. Trường hợp này thường không phải là bé không nhớ gì hoàn toàn. Bé vẫn nhớ có người khoác áo cho mình ăn đồ ăn, dù nói hơi lộn xộn, nhưng đúng là có những mảnh ký ức rời rạc. Nếu anh chị vẫn chưa yên tâm, thì có thể về nhà theo dõi thêm một thời gian nữa. Nhưng dựa trên kết quả hiện tại, cơ thể bé không có vấn đề gì cả. Chúng ta đến đồn cảnh sát đi, xem các chú bên đó có tìm được manh mối gì không. Cả nhà rời khỏi bệnh viện, lập tức chạy đến đồn cảnh sát. Video giám sát ở khu danh thắng chúng tôi đã trích xuất hết rồi. Đứa trẻ đột nhiên biến mất ở phía sau bức tượng đá. Sau đó không còn thấy hình ảnh nào nữa. Chuyện này xảy ra quá kỳ lạ. Hôm đó, khu vực Trung Sơn đúng là có sương mù nhẹ trong phạn 6 nhỏ. Nhưng thời gian và mật độ đều không bình thường lắm. Đội kỹ thuật đã kiểm tra đi kiểm tra lại rồi. Video không hề có dấu hiệu cắt ghép. Thiết bị cũng hoàn toàn bình thường. Miếng ngọc bội này là do người lớn trong nhà chuyển lại. Nghe nói là đồ gia truyền mấy đời rồi. Này bé con, có thể cho chú mượn xem miếng ngọc bội của con được không? Dạ được ạ, ngọc tốt. Lớp bóng tự nhiên, họa tiết rồng cổ kính, đúng là đồ cổ từ mấy trăm năm trước rồi. Tuyệt đối không phải hàng giả thông thường đâu. Miếng ngọc này toát ra một vẻ phi phàm khó tả. Mọi người có biết lai lịch cụ thể của miếng ngọc này không? Bố tôi nói là do ông nội truyền lại. Còn xa hơn nữa thì không rõ. Chỉ biết là món đồ cổ truyền lại từ thời nhà Minh. Năm cụ thể thì không ai nói chính xác được. Nhà Minh, Trung Sơn, Minh Hiếu Lăng. Nhà anh chị lại họ Chu. Chẳng lẽ là xuyên không rồi? Chuyện này nghe vô lý quá đi mất. Chẳng hợp lẽ thường chút nào. Chúng tôi sẽ tiếp tục điều tra. Có manh mối gì sẽ liên lạc với gia đình ngay. Thời gian này, cố gắng đừng để đứa trẻ ra ngoài một mình nữa nhé. Vâng, làm phiền các anh quá. 4 người bước ra khỏi đồn cảnh sát. Sau khi lên xe, Chu Du Vân liền lên tiếng. Bố có tin lời bé xíu kể về người chú đó không? Trẻ con không tự nhiên mà bịa ra câu chuyện như thế đâu. Con đang nói là vạn nhất bé xíu thật sự đã đến một nơi nào đó, gặp một người nào đó, rồi sau đó lại trở về thì sao? Ý con là thế nào? Hồi còn ở trong quân đội, con có nghe đại đội trưởng kể về vài chuyện không thể giải thích bằng lẽ thường được. Ngọc bội của bé xíu, trận sương mù đột ngột xuất hiện đó. Cả người chú mặc đồ như người cổ đại mà con bé kể nữa. Con nghi ngờ là xuyên không sao, con không chắc. Chỉ là tất cả những lý do bình thường đều không giải thích nổi, thì cái giải thích vô lý nhất kia lại có thể sâu chuỗi mọi chuyện lại với nhau. Trong xe lại một lần nữa rơi vào im lặng. Sau khi về nhà, bé xíu ngồi ở phòng khách ăn khoai tây chiên. Mẹ vừa vào bếp rót nước. Bé vô thức chạm tay vào miếng ngọc bội, chỉ thấy trước mắt nhòa đi. Cảm giác chóng mặt lại ập đến. Chú ấy lại đang gọi cháu rồi. Bé con 5 tuổi có thể tự do xuyên không từ hiện đại về cổ đại. Khi bé ôm một túi đầy KFC xuất hiện tại Đông Cung, đừng nói là đám thái giám cung nữ nhìn đến ngay người. Ngay cả thái tử Chu Tiêu, người từ nhỏ đã quen ăn sơn hào khẩu vị tinh tế đến cực hạn, cũng bị món ăn chưa từng thấy này thu hút sâu sắc. Chú ơi, chú đi đâu thế ạ? Cháu đợi chú mãi luôn. Ta đi thượng triều rồi. Cháu đến từ bao giờ thế? Cháu cũng vừa mới đến thôi ạ. Chú mau cầm lấy cái này đi, cho chú ăn đó. Mùi thơm này thật là quyến rũ. Ta chưa bao giờ ngửi thấy mùi gì như thế này. Cái túi này cũng làm từ loại giấy dày chưa từng thấy. Trên đó còn vẽ hình thù rực rỡ và hình một ông lão nữa. Không biết là lai lịch thế nào. Đây là cái gì thế? Đây là KFC đó ạ. Lần trước cháu nói với chú rồi mà. Ngon cực kỳ luôn.
Chú mau mở ra đi. Để nguội là không ngon đâu ạ. Hai người ngồi bệt xuống đất. Chu Tiêu cẩn thận xé cái túi giấy dán kín ra. Thơm quá, mấy miếng vàng ống dài dài bọc lớp bột giòn này. Chắc hẳn là món thịt được chế biến cực kỳ kỳ công đây. Chú ơi, chú thử cái này đi. Chu Tiêu nhìn món ăn vàng ống lạ lẫm này, do dự một chút, rồi vẫn há miệng đón lấy. Cảm giác thật lạ miệng. Hương vị thì cực kỳ gây nghiện, nhưng đúng là rất ngon. Có phải ngon lắm đúng không chú? Rất tốt, con cái này cũng siêu ngon luôn ạ. Chấm với nước sốt này còn thơm hơn nữa. Bé lấy ra 2 gói tương cà đã chấm sẵn đưa đến trước mặt Chu Tiêu. Chu Tiêu không chút do dự, trực tiếp cắn một miếng. Cái này được làm từ thứ gì vậy? Thịt gà à, còn khoai tây chiên thì làm từ củ khoai tây. Cô bé nhỏ, lần này cháu lại tới đây bằng cách nào thế? Thế còn bố mẹ cháu thì sao? Cháu cũng không biết nữa. Cháu chỉ chạm vào miếng ngọc bội một cái, xong là tới đây luôn rồi. Những chuyện khác cháu cũng không rõ nữa. Quả nhiên là do miếng ngọc bội này làm trò mà. Nếu không thì một đứa trẻ con sao có thể thoát ẩn thoát hiện như vậy được? Thật là kỳ quái quá đi. Chú ơi, cháu có đang nằm mơ không ạ? Mẹ cháu bảo nằm mơ thì cái gì cũng thấy hết. Không phải mơ đâu, cháu thực sự đang ở đây mà. Giây tiếp theo, bé Siêu lại lôi từ trong túi ra một ly câu cơ. Cái này cũng siêu ngon luôn. Chú mau thử đi. Cháu không lừa chú đâu. Chu Tiêu nhìn ly chất lỏng màu nâu đậm đang sùi bọt đó, do dự một chút, rồi vẫn đón lấy ly hớp một ngụm nhỏ. Thứ này man mát, ngọt ngọt, lại còn có bọt khí nổ lục bục trong miệng nữa. Hương vị khá là đặc biệt. Chẳng hẳn là quá ngon, nhưng cũng không hề khó uống. Thế nào, cháu không lừa chú chứ? Cũng được, cháu thấy ngon cực kỳ luôn. Chú ơi, chú ăn thêm khoai tây chiên đi. Khoai tây chiên mới là ngon nhất đó. Chu Tiêu nhìn dáng vẻ đầy hào hứng của bé, cầm lấy một miếng khoai tây chiên, chấm một chút tương cà, chậm chậm đưa vào miệng. Khoai tây chiên này đúng là không tệ. Lần sau cháu muốn ăn gì, lần sau cháu đến sẽ lại mang cho chú nữa. Bất kể cháu mang gì, ta đều sẽ ăn. Thế thì nhất trí nhé. Chúng ta móc nghề ở tay đi. Chu Tiêu ngẩn người một lát, mỉm cười đưa ngón tay út ra, nhẹ nhàng móc lấy ngón tay nhỏ xíu của bé. Móc nghề ở tay không được đổi ý, 100 năm không được thay đổi. Đóng dấu xong, hai người ăn sạch sành xanh đống KFC không còn một mẩu. Bé Xíu xoa xoa cái bụng tròn vo, tò mò đi tham quan khắp nơi trong điện. Chu Tiêu ngồi lại sau bàn, cầm lấy bản sớ chưa đọc xong tiếp tục phê duyệt. Chú ơi, chú sao thế? Chỗ này của chú nhăn lại rồi này. Mẹ cháu bảo cứ hay nhíu mày là sẽ bị già đi đó. Vậy sao? Chú phải vui vẻ lên chứ. Đừng nhíu mày nữa, có phải chú mệt rồi không? Chu Tiêu còn chưa kịp lên tiếng, bé Xíu đã vòng ra sau lưng chú ấy, kiễng chân dùng nắm tay nhỏ xíu nhẹ nhàng đấm lưng cho chú. Lúc mẹ cháu mệt, cháu cũng hay đấm lưng cho mẹ như thế này này. Mẹ bảo dễ chịu lắm luôn. Chú có thấy dễ chịu không à? Dễ chịu, thế chú còn phải bận bao lâu nữa? Vẫn còn một lúc nữa cháu ạ. Thế cháu ngủ ở đây một lát có được không? Tất nhiên là được rồi. Chẳng mấy chốc, bé Xíu đã buồn ngủ đến mức hai mắt dính chặt vào nhau. Chu Tiêu bế bé lên giường, đắp chăn cẩn thận. Bé Xíu mơ màng nằm lấy ống tay áo của chú ấy, nhỏ giọng lẩm bẩm: Chú ơi, chú đừng đi nhé. Chú không đi đâu. Bé Xíu nghe thấy câu này, liền an tâm chìm vào giấc ngủ. Ngủ chưa được bao lâu, bé vô thức chạm vào miếng ngọc bội trên cổ. Chu Tiêu nhìn thấy cảnh đó thì giật mình, chỉ thấy miếng ngọc bội dần tỏa ra một lớp ánh sáng nhạt. Chú ấy vội vàng nắm lấy tay bé Xíu. Bé Xíu, chú còn chưa kịp nói hết câu, bé Xíu đã biến mất tăm trong nháy mắt. Vương Cảnh Hồng nghe thấy tiếng động liền bước vào, nhìn chiếc giường nhỏ trống không mà ngẩn người, vội vàng cúi đầu: Điện hạ, hãy dọn dẹp nơi này đi. Đừng động vào đồ đạc gì hết, cứ để nguyên ở vị trí cũ. Rõ, bé gái đó vậy mà có thể thoát ẩn thoát hiện. Xem ra đúng là miếng ngọc bội đó đang làm trò quái quỷ rồi. Còn cả những món ăn con bé mang tới nữa, mùi thơm ngào ngạt, hương vị kỳ lạ, tuyệt đối không phải thứ mà Đại Minh ta có được. Con bé rốt cuộc là từ trên trời rơi xuống, hay là đến từ tương lai đây? Chuyện này kỳ lạ quá sức tưởng tượng, tuyệt đối không được nói cho người khác biết. Ta luôn có cảm giác rằng cô bé này nhất định sẽ còn quay lại tìm ta lần nữa. Bé con 5 tuổi lại mất tích một cách bí ẩn. Bố bé vừa định báo cảnh sát, đèn bàn ở phòng khách đột nhiên sáng lên, đứa trẻ mất tích lại đột ngột xuất hiện trong nhà. Bé Xíu, chuyện này sao có thể chứ? Vãi chưởng, cái này hoàn toàn không hợp lẽ thường chút nào. Nghe thấy tiếng nói chuyện bên cạnh, bé Xíu mơ màng tỉnh dậy. Bé Xíu, con đã chạy đi đâu thế? Nói thật cho bố nghe đi. Vừa rồi con thực sự đã đi đâu? Con đi tìm chú rồi ạ. Người chú vừa đẹp trai vừa thơm phức ấy ạ. Người chú nào? Con nói rõ cho anh nghe xem nào, con đã gặp chú ấy ở đâu?
Nơi đó trông như thế nào? Thì là người chú lần trước ấy ạ. Ở trong một ngôi nhà siêu to siêu khổng lồ luôn. Có rất nhiều hoa, còn có cả cá nữa. Con còn mang KFC cho chú ấy ăn. Chú ấy vui lắm luôn ạ. Vừa nói, bé vừa móc từ trong túi ra mấy cánh hoa quế vàng rực rỡ. Mọi người nhìn này, đây là hoa trong vườn của chú ấy đó. Con hái cho chú ấy, xong chú ấy lại tặng lại cho con. Đây tuyệt đối không phải loại quế hoa ở Nam Kinh vào mùa này. Hơn nữa nó còn tươi như vừa mới hái trên cành xuống vậy. Con còn làm gì với chú ấy nữa không? Con đấm lưng cho chú ấy nữa ạ. Chú ấy làm việc mệt lắm, nên con đấm lưng cho chú ấy giống như đấm cho mẹ vậy. Chú ấy bảo dễ chịu lắm ạ. Sau đó chú đưa con ra vườn hoa. Có nhiều hoa lắm luôn. Có cả hòn non bộ với ao cá nữa. Bên trong toàn là cá màu đỏ thôi ạ. Bọn con đã chơi rất lâu luôn. Ngôi nhà đó trông như thế nào hả con? Ngôi nhà đó to lắm, to ơi là to luôn. To hơn nhà mình nhiều lắm ạ. Cột nhà thì màu đỏ đỏ, mái nhà vàng óng ánh, ngói thì sáng choang. Ở đó không có đèn đâu ạ, toàn là thắp nến thôi. Rất nhiều nến luôn. Sáng trưng luôn ấy. Đúng rồi, chú ấy viết chữ bằng cái bút lông lông ấy ạ. Nước thì từng miếng nhỏ một. Con phải thêm nước vào mài thì mới viết được. Không có đèn điện, toàn thắp nến, cột đỏ mái vàng. Đây hoàn toàn không phải kiến trúc nhà cửa bây giờ. Người chú đó đối xử với con thế nào? Có làm đau con không? Chú ấy tốt cực kỳ luôn ạ. Khoác áo cho con, còn chơi cùng con nữa. Chỉ là cơm chú ấy cho không ngon thôi, nên lần này con mới mang KFC cho chú ấy ăn đó. Bé Siêu à, bố biết là chú ấy tốt với con, nhưng nơi đó con không quen thuộc. Một mình con đi đến đó nguy hiểm lắm. Lần sau nếu còn muốn đi, nhất định phải nói với bố mẹ một tiếng trước nhé, được không con? Nhưng chú ấy thực sự là người tốt mà. Mẹ biết chú ấy là người tốt, nhưng bé Siêu vẫn còn nhỏ thế này mà cứ chạy đi xa một mình. Bố mẹ lo lắng đến thắt cả tim lại đây này. Vạn nhất lần sau con đến mà chú ấy không ở đó, hoặc là gặp phải người xấu khác thì biết làm sao? Bé Siêu lẳng lặng cúi đầu, hai bàn tay nhỏ không yên mà di chân, không nói lấy một lời. Thế này được không nào? Lần sau muốn đi thì hãy nói với anh trước, anh sẽ giúp con nghĩ cách để con được đi gặp chú ấy một cách an toàn, được không? Thôi được rồi ạ, thế con về phòng trước đây. Sáng sớm hôm sau, bé Siêu lén lút đóng cửa phòng lại. Bé dựa lưng vào cánh cửa, bàn tay nhỏ nắm chặt lấy miếng ngọc bội trên cổ. Con chỉ đi xem một cái thôi, chỉ xem một cái xem chú ấy có ở đó không thôi ạ. Ngay sau đó, một luồng sáng mạnh lóe lên. Bé Siêu lại cảm thấy đầu óc choáng váng. Đợi đến khi bé mở mắt ra lần nữa, thấy mình lại đứng ở chỗ lần trước rồi. Chú ơi, chú có đó không? Con lại đến rồi nè. Trong phòng không có một bóng người. Bé đi ra khỏi thiên điện định tìm quanh một chút. Sau lưng bỗng vang lên tiếng của một cậu bé. Em là ai? Em tên là Do Hiểu. Con đến tìm chú ạ. Tìm chú sao? Trong đông cung này chỉ có cha ta là điện hạ thôi. Em mặc đồ kỳ lạ thế này, lại đột nhiên xuất hiện ở đây, mà con dám nói là chỉ đến tìm chú thôi sao? Người khác xuyên không thì ngàn lần suýt bay màu, vậy mà bé con 5 tuổi này lại coi việc xuyên không như đi dạo. Khi bé một bước đặt chân vào đông cung nhà Minh, đối mặt với Hoàng Thái Tôn tương lai mà chẳng hề hoảng sợ, con lấy ra một viên kẹo hiện đại, khiến vị thiên tri kiêu tử này đứng hình ngay tại chỗ. Đây là cái gì vậy? Đây là kẹo mút ạ. Anh bóc cái vỏ này ra, rồi cho vào miệng ăn là được. Chu Hùng Anh nghe xong liền bóc vỏ kẹo, cẩn thận cho viên kẹo vào miệng. Giây tiếp theo mắt cậu bé sáng rực lên. Ngọt quá, ngon thật đấy. Đúng rồi, anh tên là Hùng Anh. Chu Hùng anh 6 tuổi rồi. Anh cũng họ Chu à? Em tên là Chu Do Hiểu. Mọi người hay gọi em là Tiểu Tiểu. Em 5 tuổi rồi. Bộ đồ này của em trông lạ lùng quá đi mất. Em là con nhà ai thế? Sao lại chạy vào đông cung này? Em đến tìm một người chú. Chú ấy trông rất đẹp trai, trên người còn thơm thơm nữa. Một người chú thơm thơm sao? Chẳng lẽ là cha ta? Trên người cha luôn có mùi gỗ đàn hương. Người em tìm là Thái tử điện hạ sao? Hả? Thái tử điện hạ là cái gì thế ạ? Em không biết thái tử là gì sao? Em chỉ biết chú ấy rất dịu dàng, lại còn đẹp trai, người lại còn thơm thơm nữa. Chu Hùng Anh đang cảm thấy kỳ quặc, ánh mắt lại bị một món đồ nhỏ bên cạnh Do Hiểu thu hút. Cái món đồ em cầm trên tay là cái gì thế? Đây gọi là trò xếp hình ạ. Phải ghép những miếng nhỏ này lại với nhau để tạo thành một bức tranh. Chơi vui lắm luôn. Thật sao? Anh chưa từng chơi cái này bao giờ. Vậy em dạy anh chơi nhé. Bé kiên nhẫn dạy Chu Hùng Anh cách chơi. Không lâu sau đó,
Chu Tiêu trở về Đông Cung. Vừa vào cửa, Vương Cảnh Hồng đã vội vàng tiến tới báo cáo nhỏ, điện hạ. Vị khách nhỏ kia lại tới rồi ạ. Đang ở thiên điện sao? Dạ không, ở ngoài hành lang ạ. Đang chơi cùng với Hoàng Thái Tôn. Chu Tiêu mỉm cười, đi về phía hành lang. Vừa đi tới hành lang, đã nghe thấy tiếng reo hò vui vẻ của hai đứa trẻ. Xếp xong rồi. Xếp xong rồi, Do Hiểu em nhìn xem này. Anh Hồng Anh giỏi quá đi. Thưởng cho anh thêm một viên kẹo ngọt nữa nè. Chu Hồng Anh vừa nhận lấy kẹo, ngẩng đầu lên đã thấy cha mình là Chu Tiêu. Phụ thân, chú ơi. Chú đã đi đâu thế ạ? Con đợi chú lâu lắm rồi đó. Con đến lúc nào vậy? Con đến từ sáng rồi ạ. Chú không có ở đây nên con chơi xếp hình với anh Hồng Anh. Anh ấy tốt lắm ạ. Hồng Anh chơi có vui không con? Dạ vui à, trò xếp hình này chơi thích lắm luôn. Vậy thì tốt, phụ thân vậy mà không trách mình thất lễ. Lại còn hỏi mình chơi có vui không nữa. Đây có còn là người cha nghiêm khắc hàng ngày của mình không vậy? Chú ơi, anh Hồng Anh nói chú là thái tử. Thái tử rốt cuộc là cái gì vậy ạ? Thái tử là người giúp hoàng thượng xử lý công việc đó con. Ồ, thì ra là vậy ạ. Anh Hồng Anh ơi, bộ xếp hình này em tặng anh đó. Tặng cho anh sao? Đúng vậy, chúng mình đã là bạn rồi mà. Bạn bè thì phải tặng quà cho nhau chứ. Phụ thân, con có thể nhận không ạ? Nếu đã là bạn tặng thì con cứ nhận đi. Nhưng con cũng phải tặng lại người ta một món quà mới đúng. Đây là cuốn sách đầu tiên anh đọc. Tặng cho em nè, em cảm ơn anh Hồng Anh. Chu Tiêu nhìn hai đứa trẻ trao đổi quà cho nhau, trong lòng cảm thấy ấm áp vô cùng. Hôm nay con qua đây người nhà có biết không? Con trốn đi một mình đó ạ. Bố mẹ con đi vắng rồi. Anh trai thì đang đứng ngoài ban công gọi điện thoại. Đứa nhỏ này vì để được gặp mình mà phải lén lút chạy ra ngoài sao? Đã đến đây rồi thì ở lại ăn cơm xong rồi hãy về. Hồng Anh cũng ở lại luôn đi, tuyệt quá. Được ăn cơm cùng với anh Hồng Anh rồi. Dạ phụ thân, ba người cùng đi vào chính sảnh dùng cơm. Nửa tiếng sau, bữa cơm đã kết thúc. Trước khi đi, Chu Hồng Anh nắm lấy tay Do Hiểu. Mai em lại tới nữa nhé. Anh còn rất nhiều sách hay cho em xem. Mai em lại tới ạ. Hai đứa trẻ móc ngoặc tay nhau. Chu Hồng Anh mới lưu luyến đi theo cung nữ rời đi. Chú ơi, lần sau con lại đến được không ạ? Con muốn chơi cùng với anh Hồng Anh. Được chứ. Nhưng lần sau tới nhất định phải nói cho người nhà biết. Không được lén lút chạy ra ngoài như vậy nữa. Chu Tiêu suy nghĩ một lát, rồi đi tới trước bàn, trải một tờ giấy ra, cầm bút lông lên. Do Hiểu vội ghé sát lại xem. Chú ơi, chú định viết gì thế ạ? Chú viết cho người nhà con một bức thư, nói với họ là con ở đây rất an toàn, để họ không phải lo lắng. Cái này con mang về đưa cho bố mẹ. Nói với họ là đừng lo nhé. Vậy lần sau con thật sự có thể đến nữa không ạ? Muốn đến thì cứ đến. Chỉ là trước khi đến phải nói với gia đình một tiếng. Đừng để họ phải mong ngóng. Dạ. Vậy mau về đi thôi. Trên đường cẩn thận nhé. Con biết rồi ạ. Do Hiểu chạm vào miếng ngọc bội trên cổ. Quấn quanh một luồng sáng trắng quen thuộc lại hiện lên quanh người bé. Chú ơi, tạm biệt chú, tạm biệt con. Trong nháy mắt, Chu Do Hiểu đã biến mất ngay tại chỗ. Miếng ngọc bội trên cổ con bé thật sự rất kỳ lạ. Ánh sáng trắng vừa lóe lên là có thể biến mất không dấu vết. Chẳng biết rốt của con bé đến từ đâu nữa.